Ui giời ơi. Sao rồi? Không. Đừng trơn vào các ông Phi thế thì. Không. Đừng trơn vào các ông Phi thế thì. Sao đấy? Có đâm xe à? Không, tí nữa đâm vào cái xe máy kìa, nó mới cua vào đấy. Sợ đấy. Cái này lại tắc đường rồi. Không, chắc không sao đâu, cái xe này nó vừa thoát được. Không vượt được, bây giờ nó tắc đường, nó phải giữ hiện trường. Lùi lại tí, Tùng ơi. Nó phải giữ hiện trường rồi. Nguy à, mà may nó tông vào đấy phát nó còn lùi lại, nhưng mà chắc chưa ảnh hưởng xe mấy đâu. Nó phải giữ nguyên hiện trường các bạn. Hả? Cái hàng của nó. Ôi trời ơi,